Hey guys, we're at Target right now to buy some glue and some stuff to make slime. We are buying 2 gallons of glue, which is 2 big bottles of glue, 1 clear small of glue, clear small bottle of glue, okay? Ở đây đâu có lẩu đâu phải không? Okay. So let's go to wait right here. No. Let's see where's the glue stations. Okay, so not right there. Glue. There might be in the back. I want clear. There's no more clear. Wait. Có ở đây nè. There might be some. No. I want clear. Ở đây nè em ơi. Một cái bình nhỏ này được không? Nhưng mà cái nhỏ này được không? Không, mắc lắm, đồng mấy. Baking soda. Nếu mà có lấy mình bự luôn. Cái đó 3 đồng kìa. Cái nào mà 3 đồng? 3 đồng này nè. Không dám đâu. Thùng không. Ủa sao thùng không à? Thùng nó đựng cái này chất lên. Can we buy just one this? Đây nè, nó dạy con nè. 3 cái này cộng lại là thành cái này nè. Nè, baking soda với cái này là cái gì? Contract lens solutions. Mommy, can we buy this one? Like one? Just one of this one? Nó có bình luận rồi. Nhưng mà một cái này thôi. Rồi kiếm cái bình bự sao? Okay? Okay? Chứ nó có cái viết cho em gì? Okay. Nó phải có đó chứ, nó phải có bình bự. We have to. Hỏi để hỏi người làm phải có. Không có kia. Thì để con hỏi người ta coi có cái mechanical pencil không, okay? Mechanical pencils with magnets. Con hỏi nha, ở đây nè. Okay, bye guys.